Hello, xin chào tất cả anh em đã đến với clip tiếp theo của mình ha. Thì mình đang chuẩn bị test một cái bộ lắp Piton hoàn chỉnh như clip trước mình có nói đó. Thì đầu máy mình đã lấy về rồi ha, và chế lại cái bô phía sau như những cái máy trước thôi. Ở đây dàn áo mình chế rất là gọn ha, ở đây rất là thẩm mỹ, mình thích loại dàn áo này hơn. Thì cái lắp này thì 2m1 và 2m1 chứ mình nói đó. Thì giờ mình sơn rồi thôi, với cái máy mình gấp sẵn luôn, ngày mai thì mình gửi cho khách ha. Thì khách đó cũng đặt 3 bộ rồi, thì mình giao 2 bộ rồi ha, còn bộ này bộ thứ 3 thì xong luôn. Thì đây cái lắp dài như mình nói đó, mình sẽ chế cái cần cung này cho nó cứng cáp hơn, còn cái lắp ngắn khoảng 1m5 1m6 gì đó thì mình làm cây đơn ha, ba lá cho nó nhẹ, còn lắp dài hơn là phải 2 cây cho nó cứng cáp hơn thôi. Thì cái này cũng không có gì đâu giới thiệu nhiều, cái máy nòng 40 thôi. Thì hiện tại nó đang chạy trên dịch 2/4 ha, thì trên dịch 2/6 mình cũng có đem theo luôn đây ha. Nó bây giờ mình sẽ chạy thẳng lên cái ruộng hầm hẩm á, ruộng đó cũng khá là vui, mình muốn vô trống lần nữa, coi ruộng nào có đường lên thì mình sẽ lên luôn ha. Rồi thôi bây giờ mình sẽ bắt đầu. Hiện này nó chạy rồi thì giật nhẹ nó chạy thôi. Cái này còn là số bố, nhưng mà như cái bố này bố mới á, nó dày lắm nên nó ăn luôn, nó ăn luôn rồi, mà ăn hơi hơi thôi chứ không ăn mạnh nữa. Khá là vướng á, có nguyên bụi tre này. Này cái tiếng bô nghe khá là hiền ha, nghe nó có hổn, vậy hết ga cũng khá là gọn, nhưng mà mình không có đo đi bớt rồi, do là cái không có ai quay chứ, không ai đem điện thoại em mình để đi chuyện này. Con này thì nó không có mạnh bằng hai máy ha, đây hai máy đây vẫn có đem theo, khi nào để cảnh chạy về thì sẽ gắn vào ha. Bồn nó không có giống từ hai máy. Dịch 2/4 này mình chạy thấy khá là ổn, nó không có tắt nước như dịch 2/6 á. Dịch này cánh nó xéo nhưng mà cánh nó mỏng hơn. 2/6 này thì coi cái bảng nó bự hơn nè, bảng bự hơn nha, nó giọt hơn. Nãy mình có thử gì đó rồi thấy nó giọt hơn dịch này. Dịch này chạy đi ruộng chém cỏ im hơn, tại nó nhạt nhỏ. Cây quên dọn mới vô kênh mình phải chạy hết ga ha. Tại mình có cái vỏ khoảng tầm khoảng 3 mét 3,5 mét đó, mới đã. Vỏ này nó hơi dài 72 nè, gấp đôi cái 3,5 mét rồi. Cái cầu nó bị sụm rồi, sụm bánh chân rồi đó nha, sụm bánh chân. Để mình để điện cao ga xuống mình chạy hết ga ha. Mình không dám để cao, sợ nó lắc rồi nó bay điện thoại mình xong nó không. Rồi sẽ chạy hết ga ha. Cái cổng này nhỏ quá vô không được, cây nọc không à. Rồi cái cổng này nó bít rồi. Cống này nó cũng bít luôn.
qua vô được. Chưa có mở những chỗ lên ruộng mới được. Giờ đang chuyển mưa tới nữa. Chọn cái vỏ này về chạy phim. Đây có cái cống này vô được không bác? Cái cống này có bộ. Cống này với cống hộp như đường vẫn giống nhau mà. Bây giờ bên kia cho chắc. Hay là mình bắt chớn vô đây ta? Cái nào hay hơn? Nếu bắt chớn vô đây lạng quạng thì nó lụng cái vỏ cái là mình không có tiền đâu mà thệt. Thôi đi đường ăn thòn đi cho chắc. Đây tới rồi đây, cái cống hổm nè. Những mưa đang thịnh hết đây kìa, bị mắc mưa. Cái cống người ta bích rồi. Nhớ cống hổm không? Đây, nó cắm ngang luôn kìa, cắm vào luôn rồi. Rồi giờ quay lại cái cống nãy đi. Cống nãy cũng phải là cái cống nữa. Quay lại đi nó. Các bạn có biết cái bao đó bao gì không? Bao cá chết trong hổm. Chuyến mưa này đang đỉnh đó các bạn thấy không? Đó, xanh cành đó. Cái bị mắc mưa không nữa. Sắp chết rồi kìa. Cái mặt chớn hướng lên quá. Cái này phải lắp hai máy vô chơi mới đã. Cái tình hình này sao đây? Mình thì rất là muốn lên ruộng. Này có thể vượt qua được. Được hơn 2/3 cái vỏ rồi các bạn. Còn dính cái lái không à. Còn mình lên không có ngay. Nè, đó. Vui không? Nếu bạn về ra thì có thể ra ngọt hơn đấy. Cái máy này thì không biết chảy nổi không nữa. Bây giờ nó nghiêng chuyền rồi. Mình cũng ớn quá. Về hai máy mới nổi các bạn. Rồi giúp những cái rồi làm luôn. Thôi không ổn rồi. Thôi cái này chắc mình đẩy qua quá. Bước xuống đẩy đi cho chắc ha. Đi ngã. Đẩy qua thì rất là nhẹ nhàng thôi, không có gì khó. Mình bước lên mình nạp cái đó. Đây ta buộc tôi nuôi cá, sao ta cấm. Đẩy vô cho chắc. Ôi xem nè, cái điện thoại nó bay ngoài vậy đó các bạn.
Thôi mình nãy giờ mấy quận rồi đó các bạn. Thôi để mình để ngang cái đi rồi quất ha.